Câu nói anh không muốn đi tiếp cuộc đời này nếu không có em của Hứa Khải hỏi Đàm Tùng Vận làm cả hội trường xúc động và nhanh chóng được lan truyền trên mạng. Có những câu nói không dài, không cầu kỳ nhưng lại mang theo một sức nặng, khiến tất cả những người nghe phải im lặng. Và câu nói của Hứa Khải không chỉ là lời tỏ bày, mà là một sự lựa chọn, một buổi sự kiện đông người, ánh đèn rực rỡ, âm thanh náo nhiệt, những tiếng cười, những câu chuyện quen thuộc, một không gian rất showbiz. Nhưng có một điều khác thường, ánh mắt của anh không hướng về đám đông, mà luôn tìm một người, và người đó chính là cô. Một sự im lặng rất lạ khi anh cầm micro, không khí dần chậm lại, không ai nói, như thể mọi người cảm nhận được điều gì đó sắp xảy ra. Anh không nói nhiều, không kể chuyện dài, không dẫn dắt, chỉ nhìn cô, và nói một câu, anh không muốn đi tiếp cuộc đời này nếu không có em. Một giây im lặng tuyệt đối, không tiếng vỗ tay, không tiếng xì xào, chỉ là im lặng, vì câu nói đó quá thật, không phải lời nói bốc đồng, đó không phải là một câu nói cho đẹp, một lời đùa hay một kịch bản, mà là điều anh đã nghĩ rất lâu, một lời thừa nhận rõ ràng, không vòng vo, không che giấu. Anh không nói thích, không nói quan tâm, anh nói không thể thiếu, một lựa chọn, không phải cảm xúc nhất thời. Câu nói đó không chỉ là tình cảm, mà là quyết định. Cô không phản ứng ngay, Đàm Tùng Vận đứng yên, không cười, không nói, chỉ nhìn anh, ánh mắt thay đổi từ bất ngờ đến xúc động, rồi mắt bắt đầu đỏ. Một bước tiến rất nhẹ, cô bước về phía anh, không vội, nhưng chắc chắn, và khoảnh khắc đó cả hội trường hiểu câu nói đã chạm đến cô. Những người xung quanh, có người rơi nước mắt, có người mỉm cười, có người lặng im, không ai giữ được. Bình thường tiếng vỗ tay đến muộn, không đến ngay, nhưng khi vang lên rất lớn, như một sự công nhận, không còn là sân khấu, không còn là sự kiện, chỉ còn một khoảnh khắc thật. Clip lan truyền với tốc độ chóng mặt, hàng triệu lượt xem, chia sẻ liên tục, xuất hiện khắp nơi. Chỉ trong vài giờ, câu nói đó ở khắp mạng xã hội, những bình luận đầy cảm xúc, nghe xong nổi da gà. Đây là tình yêu thật sự, không phải diễn, đây là thật. Vì sao câu nói này chạm đến nhiều người? Không phải vì họ là người nổi tiếng, mà vì ai cũng từng muốn được ai đó nói với mình như vậy. Một câu nói nhưng là cả một hành trình, đằng sau câu nói đó là những ngày im lặng, những lần do dự, những khoảnh khắc suýt nói ra, tất cả đều dẫn đến giây phút này, một tình cảm không còn giấu kín, không cần thêm lời xác nhận, không cần giải thích, vì câu nói đó đã nói hết, một bước ngoặt không thể quay lại. Sau câu nói đó, mọi thứ sẽ khác, không còn là có thể, mà là đã xảy ra. Kết khi một câu nói trở thành ký ức không thể quên, anh không muốn đi tiếp cuộc đời này nếu không có em, không phải là lời hứa hoàn hảo, không phải là câu nói đẹp nhất, nhưng là câu nói thật nhất, và đôi khi chỉ cần như vậy đã đủ để chạm đến trái tim của rất nhiều người. Hứa Khải đã nói ra điều anh không thể giấu, và Đàm Tùng Vận đã hiểu, có những câu nói không cần hoàn hảo, chỉ cần đủ thật cũng có thể khiến cả thế giới im lặng. Khoảnh khắc riêng tư khi chỉ còn hai người và một câu nói chưa kịp lắng xuống. Có những lời nói khi được thốt ra trước cả thế giới, lại chỉ thật sự có ý nghĩa khi hai người ở một mình. Khi họ bước ra khỏi hội trường, tiếng vỗ tay vẫn còn vang phía sau, nhưng hành lang lại rất yên tĩnh, ánh đèn dịu hơn, không còn sân khấu, không còn ánh nhìn, chỉ còn hai người, và câu nói vừa xảy ra. Không ai nói trước, họ đứng đối diện nhau, khoảng cách rất gần, nhưng không ai mở lời ngay, vì cả hai đều hiểu điều vừa xảy ra không thể xem như bình thường. Ánh mắt thay lời, Đàm Tùng Vận nhìn anh, không né tránh, không ngại ngùng, nhưng ánh mắt rất sâu. Hứa Khải cũng nhìn lại, lần này không còn giữ khoảng cách, anh là người phá vỡ im lặng. Anh nói khẽ, anh xin lỗi nếu làm em bất ngờ, không phải vì hối hận, mà vì anh biết câu nói đó quá trực diện. Cô lắc đầu, không chần chừ, cô đáp em không bất ngờ. Anh hơi sững lại, câu nói khiến mọi thứ thay đổi. Cô nói tiếp, em chỉ không nghĩ anh sẽ nói ra. Một câu nói rất nhẹ, nhưng đủ để làm rõ tất cả. Anh không né tránh nữa, anh bước gần hơn một chút, giọng thấp lại, anh đã giữ điều đó rất lâu, nhưng hôm nay anh không muốn giữ nữa. Cô cũng không giấu nữa, cô nhìn thẳng vào anh, lần đầu tiên, không vòng vo. Em cũng vậy, không cần thêm lời giải thích, chỉ 3 từ đã nói hết, không phải lời tỏ tình kiểu cũ, không có câu anh yêu em, không có nghi thức, nhưng thật hơn bất kỳ lời tỏ tình nào. Một bước tiến rất nhỏ nhưng rất quan trọng. Anh đưa tay, lần này không do dự, cô nhìn tay anh, rồi nhẹ nhàng nắm lấy. Khoảnh khắc đó chính là câu trả lời, không cần xác nhận lại, không hỏi lại, không kiểm chứng, vì cả hai đều biết từ giây phút đó mọi thứ đã khác. Điện thoại bắt đầu rung, thông báo liên tục, tin nhắn, bài đăng, câu nói đó đã lan khắp mạng. Họ nhìn nhau, không hoảng loạn, không né tránh, chỉ là một ánh nhìn đủ để hiểu sẽ cùng nhau đối diện. Một quyết định rất nhanh, anh nói, nếu mọi người đã biết. Cô tiếp lời, thì chúng ta cũng không cần giấu nữa, không phải bốc đồng, mà là đã sẵn sàng, không cần tuyên bố dài, không bài đăng dài dòng, không chiến lược truyền thông, chỉ là một bức ảnh, một khoảnh khắc rất thật. Hai người đứng cạnh nhau, không tạo dáng, không hoàn hảo, nhưng ánh mắt rất rõ ràng, một dòng chữ ngắn, không cần giải thích thêm, và thế là đủ. Phần 6, phản ứng của mọi người nhưng họ không còn sợ. 1.
mạng xã hội bùng nổ, người chúc phúc, người bất ngờ, người xúc động, nhưng lần này họ không bị cuốn theo, vì họ đã nói với nhau trước, không phải trước công chúng, mà là trong khoảnh khắc riêng tư, và điều đó quan trọng hơn tất cả, một sự bình yên hiếm có, giữa rất nhiều ồn ào, họ vẫn bình tĩnh, vì họ không còn phải đoán nữa. Kết, khi lời nói trở thành sự thật, câu nói anh không muốn đi tiếp cuộc đời này nếu không có em, không chỉ dừng lại ở một khoảnh khắc, mà trở thành một khởi đầu. Hứa Khải đã nói ra điều anh giữ trong lòng, Đàm Tùng Vận đã không né tránh, và từ đó họ không còn là hai người đứng cạnh nhau, mà là hai người chọn đi cùng nhau. Có những khoảnh khắc không cần hoàn hảo, chỉ cần đủ can đảm, cũng có thể biến một cảm xúc thành một sự thật. Khi fan vào cuộc, không khí bỗng chốc bùng nổ tiếng cười. Có những khoảnh khắc đang rất xúc động, bỗng trở nên nhẹ nhàng hơn nhờ những tiếng cười, và ngay sau khi họ thừa nhận tình cảm, fan hâm mộ không để họ yên một giây nào, một giọng hét vang lên từ phía dưới, nắm tay rồi kìa. Cả hội trường bật cười, những câu trêu nối tiếp, không cần giải thích nữa đâu, chúng tôi thấy hết rồi nhé, anh chị công khai luôn đi. Không còn sự e dè, chỉ còn sự phấn khích. Phản ứng của hai người, Đàm Tùng Vận cúi đầu cười, có chút ngại, còn Hứa Khải chỉ đứng đó, cười nhẹ, nhưng lần này không buông tay. Một fan hét lớn, anh vừa nói không sống được nếu thiếu chị mà. Cả khán phòng ồ lên, một người khác tiếp lời, vậy giờ chị phải chịu trách nhiệm rồi. Tiếng cười bùng nổ, khoảnh khắc khiến cả hai đứng hình. Một fan nói, hai người nhìn nhau đi, đừng nhìn xuống nữa, và bất ngờ cả hai thật sự nhìn nhau, chỉ một giây, nhưng đủ để cả hội trường la hét. MC cũng vào cuộc, người dẫn chương trình cười, vậy hôm nay có phải là ngày xác nhận chính thức không? Mọi ánh mắt đổ dồn về họ, họ không còn đường lùi, không thể né, không thể lảng tránh, nhưng lần này họ không chọn im lặng. Một câu trả lời ngắn gọn, Hứa Khải nói, mọi người thấy rồi mà, không phủ nhận, không giải thích, nhưng đủ rõ. Phản ứng của cô, Đàm Tùng Vận không nói gì, chỉ cười, nhưng tay vẫn nắm tay anh, và đó chính là câu trả lời. Những tiếng cổ vũ, ở bên nhau đi, chúng tôi ủng hộ, quá đẹp đôi rồi. Không còn là khán giả, mà là những người chứng kiến và chúc phúc. Một khoảnh khắc đáng nhớ, một fan hét, anh chị phải hạnh phúc nhé. Cả hội trường im lặng một giây, rồi vỗ tay. Phản ứng của anh gật đầu, không nói nhiều, nhưng rất chắc chắn. Phần 5, khi sự trêu chọc trở thành kỷ niệm đẹp, không còn áp lực, dù là trung tâm chú ý, họ không còn căng thẳng, vì không khí đã trở nên ấm áp. Họ bắt đầu thoải mái hơn, cười nhiều hơn, không còn né ánh mắt, đứng gần nhau tự nhiên, như thể mọi thứ đã được chấp nhận. Một cái kết nhẹ nhàng cho một khoảnh khắc lớn, không cần thêm lời, không cần thêm hành động, chỉ cần một buổi tối đầy cảm xúc. Kết, khi tiếng cười giữ lại những gì đẹp nhất, khoảnh khắc đó không chỉ có nước mắt, không chỉ có xúc động, mà còn có tiếng cười. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận có thể đã rất bất ngờ, nhưng chính sự trêu chọc đó lại khiến mọi thứ trở nên gần gũi và thật hơn. Có những tình yêu không chỉ được chứng kiến bằng nước mắt, mà còn được ghi nhớ bằng những tiếng cười. Hậu trường sau buổi đó, khi cả ekip trêu tới bến, có những khoảnh khắc trên sân khấu đã đủ bùng nổ, nhưng phía sau cánh gà mới thật sự là nơi không ai được tha. Vừa bước vào hậu trường, cánh cửa đóng lại, chưa kịp nói gì, một tràng vỗ tay vang lên, không phải khán giả, mà là toàn bộ ekip. Những tiếng reo hò không khoan nhượng cuối cùng cũng nói ra rồi nhé, chúng tôi chờ ngày này lâu lắm rồi, diễn gì nữa, chuyển qua phim đời thực luôn đi. Không còn khoảng cách, chỉ còn tiếng cười và sự phấn khích. Phản ứng của hai người, Đàm Tùng Vận che mặt cười, rõ ràng là ngại, còn Hứa Khải chỉ đứng cạnh cô, không phản bác, nhưng lần này anh chủ động đứng gần hơn. Những màn trêu đỉnh cao khiến họ không biết giấu đi đâu. Một thành viên trong ekip nói lớn, anh vừa nói không sống nổi nếu thiếu chị mà, nhớ giữ lời nhé. Cả phòng bật cười. Một người khác tiếp lời, từ mai lịch làm việc phải xếp chung rồi. Không khí càng náo nhiệt. Khoảnh khắc chí mạng, một người đưa điện thoại lên, hai người đứng sát lại một chút để chúng tôi chụp ảnh chính thức. Họ chưa kịp phản ứng đã bị đẩy lại gần nhau. Điều bất ngờ, lần này họ không né, không lùi lại, chỉ nhìn nhau rồi cười. Một khoảnh khắc rất tự nhiên, nhưng khiến cả phòng vỡ trận. Khi sự ngại ngùng dần biến thành tự nhiên, họ bắt đầu quen với việc bị trêu. Ban đầu còn lúng túng, nhưng dần dần họ cười theo. Những câu trả lời không còn né tránh. Khi bị hỏi, hai người thật sự rồi đúng không? Hứa Khải chỉ nói, mọi người thấy rồi mà. Câu trả lời quen thuộc, nhưng lần này nói trong một không gian rất gần gũi. Một khoảnh khắc nhỏ nhưng đáng nhớ, khi cô suýt bị vấp, anh đưa tay đỡ, không cần suy nghĩ. Cả ekip đồng thanh, ôi, cô quay đi cười. Anh thì chỉ im lặng, nhưng tay vẫn chưa buông ngay. Lần đầu họ xuất hiện cùng nhau sau khi công khai một sự kiện khác, nhưng không còn như trước. Vài ngày sau, một buổi họp báo, truyền thông có mặt đông đủ, nhưng lần này mọi ánh mắt đều hướng về họ. Khoảnh khắc bước vào, cửa mở, Đàm Tùng Vận bước vào, vài giây sau Hứa Khải xuất hiện, và lần đầu tiên họ không tách nhau ra,
một chi tiết rất nhỏ, không nắm tay công khai, không hành động quá rõ ràng, nhưng đi cùng nhịp đứng cạnh nhau, ánh mắt luôn tìm nhau, đủ để tất cả hiểu, khi họ không còn cần giấu nữa, không né tránh ống kính, trước kia có thể sẽ tránh, nhưng lần này họ nhìn thẳng, tự nhiên. Một câu hỏi từ phóng viên, hai người có muốn nói gì với người hâm mộ không? Câu trả lời rất ngắn, Đàm Tùng Vận nói, cảm ơn vì đã luôn ở đây, Hứa Khải thêm và tiếp tục ủng hộ chúng tôi, không nói nhiều, nhưng rất rõ, kết, khi mọi thứ trở nên tự nhiên nhất, từ một câu nói bất ngờ đến một lời thừa nhận, từ những ánh mắt né tránh đến sự tự nhiên khi đứng cạnh nhau, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không còn cần phải chứng minh điều gì nữa, vì mọi thứ đã rõ ràng, có những mối quan hệ không cần công bố rầm rộ, chỉ cần hai người không còn né tránh nhau, là cả thế giới đã có câu trả lời.